Anh Nam, anh đi đâu đây ạ? Mày giả vờ ngây thơ với ai đấy? Thì em biết là em nợ anh rồi. Em có bao giờ quên món nợ của anh đâu. Thế nhưng mà bây giờ không phải lúc để trả. Anh đi về đi. Mày chậm tao cả tháng, vẫn còn bảo chưa phải lúc. Thế bao giờ mới là phải lúc? Anh cố gắng đợi thêm một xíu thời gian nữa thôi. Anh Dương nhà em mà đi cái á, em có tiền trả anh luôn. Trả cả gốc cả lãi. Thằng Dương nhà mày phá sản rồi, mày moi đâu tiền trả tao? Ui, anh khẽ khẽ cái mồm thôi. Anh im đi, em nói cho anh biết cái chuyện này này. Mày nhiều chiêu trò lắm, tao không tin. Móc tiền ra giả tao, không đừng trách tao ác. Giời ạ, anh cứ để em nói đã xem nào. Mày nói nhanh đi, không có tiền á, tao bắt mày đi làm gái đấy. Không hiểu gần đây á, ông Dương, ông ấy nghe đâu được cái thông tin em lô đề cờ bạc cho nên sinh nghi. Sự thật rành rành ra thế còn gì nữa. Thế anh để yên em nói hết đã nào. Có muốn em trả nợ cho anh không? Mày nói đi, lòng va lòng vòng. Ông Dương á, ông ấy nghi ngờ em cho nên ông ấy giả vờ phá sản để thử lòng em thôi. Chứ tập đoàn ông ấy to đùng đùng ra như thế, phá sản kiểu gì? Mày nói thật à? Em nói dối anh làm cái gì? Vậy nên á, anh cứ chịu khó diễn với em thêm một thời gian nữa. Em trả tiền cho anh đầy đủ, không thiếu một xu. Chắc quái gì mày đã nói thật mà tao phải diễn cho mất công. Em ơi đùa. Em nói đến như thế rồi mà sao anh vẫn cố chấp thế nhỉ? Bây giờ anh chịu khó một tí đi. Xong rồi anh có tiền, em cũng có tiền, lợi cho cả hai còn gì nữa. Đời tao đúng là dại dột nhất khi cho mày vay tiền đấy. Mà anh yên tâm đi. Ông Dương á, ông ấy bận trăm công nghìn việc. Ông ấy không có thời gian ở nhà lâu đâu. Thôi được rồi, tao cho mày thêm một thời gian nữa vậy. Ấy, vẫn chưa được. Anh phải chịu khó diễn với em thêm một thời gian nữa. Mày đừng có mà được voi đòi hai bà trưng nhá. Thế có muốn em trả tiền cho anh nhanh hơn không? Mày đúng là khắc tinh của tao. Từ giờ tao chưa. Này! Khi nào em gọi phải đến ngay đấy nhá. Ui dồi ôi, khiếp cái con này. Mày ở đâu xuất hiện đùng đùng như ma thế hả mày? Cái con này, mày được lắm. Hóa ra là mày biết rõ anh Dương thử lòng mày, nhưng mà mày vẫn cố tình diễn theo để lừa dối anh ấy. Con này mày cứ nói cái gì, tao chả hiểu cái gì cả. Tao nói không đúng à? Mà mày lại còn phải giả vờ. Thì dù sao đây cũng là chuyện của nhà tao. Người ngoài như mày cứ nhúng tay vào làm cái gì? Này, tao nói thật nhá. Anh Dương đối xử tốt với vợ chồng mày như thế mà mày làm mấy cái trò này sau lưng anh ấy. Mày không thấy xấu hổ à? Này. Mấy cái trò như thế là trò gì hả? Mày ăn nói cho cẩn thận nhá. Cẩn thận cái mồm mày không tao vả cho không còn cái răng nào mà húp cháo đâu. Mày im đi. Từ nãy đến giờ nhá, mày nói chuyện gì với ông Nam nhá, tao nghe thấy hết rồi đấy. Giời ôi Ngọc ơi, không ngờ là bây giờ mẹ đổ đốn như thế này. Này. Mày không biết gì á thì im ngay cái mồm vào nhá. Ta với ông Nam từ nãy giờ gọi là chỉ chém gió cho vui thôi. Chém gió cho vui. Tao không có bị điếc nhá. Thế sao? Bây giờ muốn thế nào? Muốn gây sự với tao à? Đứa nào có tật thì đứa đấy giật mình. Tao không muốn gây sự với ai cả. Này, mày đừng có tưởng tao không biết ý đồ của mày nhá. Mày thích anh Dương cho nên muốn lấy lòng anh ấy chứ gì? Gì? Mày đừng có mà nói linh tinh nhá. Ăn nói linh tinh hay không á, mày tự đi mà biết. Mà cũng chả thèm lấy gương soi lại bản thân mình xem có cái chỗ nào xứng đáng với anh Dương không. Xứng hay không, không liên quan đến mày. Thôi, những gì cần nói tao cũng nói cả rồi đấy. Mày giữ miệng thì tao cũng giữ miệng. Còn không á, xấu hổ cả hai. Mà nói thật nhá, tao là em dâu của anh Dương đấy. Chẳng lẽ anh ấy lại coi người ngoài hơn em dâu à? Tự đi mà suy nghĩ. Anh Dương. Đi làm về rồi đấy à? Vâng ạ. Ngồi đây anh bảo. Có chuyện gì vậy anh? Chú xem 12 giờ rồi đấy. Thì sao ạ? Bình thường em vẫn đi làm về giờ này mà anh. Trước giờ đều vậy à? Dạ vâng ạ. Vậy còn Ngọc đâu? Bây giờ anh không nói, chẳng phải trước kia tháng nào anh cũng gửi tiền về à? Chú thì cứ vất vả như vậy, tại sao trong nhà giờ không còn đồng nào? Em cũng không biết. Em là đàn ông, có cầm tiền bao giờ đâu. Tiền bạc để cho vợ em giữ. Chắc là cô ấy gửi tiết kiệm anh ạ. Anh thì lại không nghĩ như vậy đâu. Hôm nào Ngọc cũng đi thế này à? Mà từ hôm anh về đến nay, hôm nào chú đi làm về chú cũng tự nấu cơm vậy. Quan trọng gì đâu anh. Ngọc cũng có việc bận của cô ấy mà.
Ai về sớm thì nấu thôi ạ. Vợ chồng với nhau tính toán làm gì anh? Thôi, anh uống nước ngồi nghỉ ngơi đi. Em chạy xuống bếp nấu cơm. Lát nữa cơm xong, em lên em gọi nhá. Mưa gió trơn trượt quá. Ô, anh Dương, hôm nay anh không đi đâu à? Thím về rồi đấy à? Sao về muộn thế? Em đi ra chợ mua thêm ít đồ để anh với anh Phương Anh nhà em uống rượu anh ạ. Chú Phương Anh đang ở dưới bếp ấy. Thím xem thế nào xuống phụ chú ấy một tay. Dạ vâng, thế anh cứ ngồi uống nước đi nhá, em xuống ngay đây. Xem ra mình nghĩ nhiều rồi. Anh Dương, anh vào ngồi uống nước đã à? Anh không có tiền đâu. Em có cho anh nợ không? Dạ ơi, em chỉ sợ anh chê anh không thèm uống thôi. Làm gì có chuyện đấy. Thế anh uống gì để em vào làm luôn? Anh uống gì cũng được. Vâng, thế em làm cho anh trà đá nhá. Anh đợi em một lát ạ. Em gửi anh nước ạ. Anh cảm ơn. Đợt này anh có về lâu không ạ? Anh phá sản rồi, đi đâu được nữa. Dương, cũng đi uống nước à? Anh ạ. Anh Nam, dạo này anh cũng rảnh nhá. Anh uống gì để em làm ạ? Cho anh cốc trà đá. Dạ vâng, anh đợi em một lát ạ. Anh thì vẫn thế thôi, ăn mới đi thu tiền lãi, ngoài ra chả phải làm gì. Em thấy anh làm nghề này không có hậu đâu. Hơn nữa còn là phạm pháp đấy. Anh nên cân nhắc lại đi ạ. Chú cứ nói thế, xã hội bây giờ làm gì có thằng nào làm ăn tử tế mà giàu được đâu. Liều thì ăn nhiều, đen thì phải chịu. Anh Dương! Ô, anh Nam cũng ngồi đây à? Tình cờ thế. Thím đi đâu vậy? Em ra chợ mua ít thức ăn. Cô cũng tận tâm thật đấy nhỉ. Chú Dương giờ trắng tay rồi, khéo còn ôm cả đống nợ ấy. Cô vẫn cung phụng ghê phết. Phải người khác người ta dở mặt lâu rồi. Anh Nam cứ nói như thế. Làm người á thì phải có trước có sau, có tình có nghĩa. Anh nói như thế là em không vừa lòng đâu đấy. Em mời anh ạ. Anh xin. Thì cô sống có tâm, cô sống có trước có sau. Cả cái làng này chỉ có mình tôi bất lương thôi. Không, tôi không có ý đó. Thế nhưng mà anh Nam này, tôi nói thật nhá, anh cứ sống bằng cái nghề cho vay nặng lãi như thế á, không có hay ho gì đâu. Người cùng một làng với nhau á, sống phải biết yêu thương đùm bọc nhau chứ. Ai đời cứ chăm chăm đi bóc lột người ta như thế. Này, cô cho mồm đi chơi hơi xa rồi đấy nhá. Là người ta tự nguyện vay, tôi có ép ai đâu, trách cái gì tôi. Thôi được rồi, tôi cũng chẳng tranh luận với anh làm cái gì. Tôi đi chợ. Anh Dương cứ ngồi nghỉ ngơi nhá, uống nước tí về ăn cơm. Thím cứ đi đi. Dạ vâng ạ. Này, tao trả tiền nước cho anh Dương luôn. Không cần đâu, tao bảo tao mời anh ấy mà. Mày đi buôn, chứ tiền có phải từ trên trời rơi xuống đâu. Cầm lấy. Mày diễn cũng giỏi đấy. Biết điều á, im cái mồm à. Anh Dương ngồi uống nước nhá. Em vừa trả tiền rồi đấy. Đi chợ đây không muộn. Tuy là anh cũng chẳng vừa lòng mấy lời cô Ngọc vừa nói đâu. Thế nhưng mà cũng phải thừa nhận là có được cô em dâu tận tâm tận lực vì nhà chồng. Vất vả quanh năm chả biết chơi bời cái gì. Chú đang thất nghiệp đúng không? Hay là qua chỗ anh làm? Anh trả lương không thấp đâu, mà công việc lại rất là đơn giản. Chỉ cần đến nhà mấy cái con nợ dai hay nợ xấu đòi cái mày trừng mắt lên như thế này này, phải không? Cảm ơn anh. Tôi có dự định riêng rồi. Thế thôi. Anh nói gì ạ? Tập đoàn của anh chưa hề phá sản ấy ạ. Không thể nào. Mọi hôm anh chẳng nói với em là tập đoàn của anh phá sản, lại còn nợ nần nên mới phải về quê lánh nạn cơ mà. Cái anh này buồn cười thật đấy. Tập đoàn của anh Dương không bị phá sản
thì đấy là tin mừng rồi. Có cái gì đâu mà anh thắc mắc nhiều thế nhở? Em nói cũng phải. Nhưng mà tại sao tự nhiên anh phải làm vậy ạ? Không có gì là tự nhiên cả. Thú thật với chú thím, lần này anh về là vì trước đó anh nghe được một số thông tin không hay, cụ thể là có liên quan đến thím Ngọc, nên anh mới phải gác lại công việc về xem thế nào. Nhưng về rồi mới thấy đó chỉ là những tin đồn nhảm. Ôi dồi ôi, anh cũng hiểu người quê mình rồi đấy ạ. Cứ hễ có chuyện gì một cái là người này lại truyền tai người kia. 1 đồn 10, rồi 10 đồn 100. Không có việc á, cũng thành ra có việc. Mà nhiều khi việc nhỏ lại thành việc lớn. Anh tin làm cái gì ạ? Thím nói cũng phải, là do anh suy nghĩ sai. Anh thật lòng xin lỗi chú thím. Toàn anh em trong nhà cả, sao anh phải khách sáo thế? Bọn em có ngày hôm nay là nhờ vào anh đấy ạ. Dạ vâng nghe ạ. Thôi thì tất cả mọi chuyện nó cũng là hiểu lầm. Nếu như bây giờ đã hóa giải xong rồi thì anh không cần phải bận tâm đâu ạ. Hiện tại công việc của anh đang rất bận, nên ngày mai anh phải lên Hà Nội rồi. Trước lúc đi, anh sẽ chuyển tiền cho thím để thím ở nhà lo công việc. Còn chú, trước đây anh học hành, chú vất vả anh không nói, nhưng bây giờ anh thành công rồi. Anh không muốn thấy chú quần quật như vậy nữa. Hãy dành thời gian cho mình và chăm lo cho gia đình đi. Nếu mà có khó khăn gì ấy, cứ bảo với anh sẽ hỗ trợ thêm. Em làm mãi cũng quen rồi anh ạ. Ở nhà không có việc gì làm, cứ buồn chân buồn tay kiểu gì ấy. Dạ vâng đúng rồi anh ạ. Vợ chồng em đâu thể làm phiền anh mãi được. Rồi ở quê thì lúc nào mà chả nhiều việc. Chẳng việc này thì việc kia. Rồi thì lại ốm đau bệnh tật. Nói chung nhiều khoản phải chi lắm anh ạ. Được rồi, mai anh sẽ thu xếp, thím không cần phải lo. Anh, hay là... Ý, anh buồn cười nhở. Thế bây giờ anh cả đã nói như thế rồi thì vợ chồng mình cứ nghe lời anh ấy đi. Anh cứ cãi làm cái gì nhở? Ô. Dạ em mời hai anh vào uống nước ạ. Nhất trí. Đây đây, các anh ngồi đây đi. Rồi. Anh Dương ngồi đi. Hai anh uống gì để em vào làm ạ? Anh uống gì cũng được. Anh thì như mọi khi thôi. Một anh thì gì cũng được, một anh thì như mọi khi, đều là trà đá đúng không ạ? Đúng rồi bà chủ ạ. Vâng, hai anh đợi em một lát nhé. Ok. Anh Dương này, em thấy con bé Nhiên này được đấy. Ngoan ngoãn từ bé. Anh triển đi. Chú cứ vớ vẩn, anh còn bao việc. Việc gì cũng phải làm. Quan trọng nhất là việc lấy vợ. Anh phải lấy đi. Anh nhìn lại anh xem, còn ít tuổi nữa không? Dạ, em mời hai anh uống nước ạ. Anh cảm ơn. Cô Nhiên không bận gì thì ngồi đây nói chuyện cho vui. Ôi, như vậy có tiện không ạ? Người dân người làng với nhau, có cái gì mà không tiện. Cô cứ ngồi đi. Vâng, thế em xin phép ạ. À mà cô Nhiên này. Dạ. Cô cho tôi hỏi, cô có người yêu chưa? Ui, em làm gì có người yêu, em còn đang sợ ế đây này. Thế thì hay quá. Hay là cô yêu anh Dương nhà tôi đi. Anh Dương nhà tôi cũng đang ế đấy. Cái chú này. Anh cứ trêu em. Anh Dương đường đường là chủ tịch tập đoàn ABA, còn em chỉ là con bé bán nước thôi anh ạ. Em đừng so sánh như vậy. Trong xã hội này ai cũng giống như ai thôi. Thời đại 4.0 rồi, khoảng cách giữa giàu nghèo, nông thôn hay thành thị ngắn lắm. Anh trai của anh nói đúng đấy. Em đừng có mặc cảm. Anh thấy thế này, em và anh trai của anh đều chưa có người yêu. Hay là hai người tìm hiểu nhau đi, biết đâu lại nên duyên. Đấy, thấy chưa? Em biết ngay là hai người có tình cảm với nhau mà. Thôi anh Dương ơi, anh tiến tới đi, để cho vợ chồng nhà em còn có chị dâu chứ. Ngọc nhà em mà biết tin này nhá, chắc vui lắm. À mà Nhiên với Ngọc ngày trước là bạn của nhau nhỉ? À, nhắc đến cái Ngọc, em có chuyện này không biết nên nói cho hai anh biết không? Ôi dồi, giật hết cả mình ra. Tự nhiên đến đây làm cái gì? Nhỡ anh Dương nhìn thấy thì sao? Tao sốt ruột lắm rồi. Cuối cùng bao giờ mày mới chịu trả tiền cho tao? Đã bảo là anh yên tâm đi rồi. Anh Dương ngày mai anh ấy đi.
Anh ấy bảo anh sẽ chuyển tiền cho tôi, thì lúc đó tôi chuyển tiền cho anh. Nói vậy là nó nhận nó chưa phá sản à? Ôi thì tất nhiên rồi. Nói đến thế rồi mà anh vẫn không tin nhỉ? Ui, hai người diễn kịch giỏi đấy. Suýt chút nữa là tôi tưởng là diễn viên chuyên nghiệp. Cái con danh này, tao nói như vậy rồi mà mày vẫn cứ lên la lên nút theo tao là thế nào? Ai rảnh hơn mà đi theo mày. Chẳng qua ấy là tao vô tình ngang qua thôi. Với lại mày đen, tao toàn gặp mày những cái lúc mà gay cấn nhất. Thôi có gì mày nói nhanh rồi lượn đi hộ tao cái. Thế tại sao mày lại biết anh Dương giả vờ diễn kịch để thử lòng mày đấy? Mà thôi, đằng nào thì mai anh Dương anh ấy cũng đi rồi. Tao nói cho mày biết cũng chả sao. Thì có một hôm đẹp rồi, anh ấy gọi điện cho thư ký ở sau nhà để trao đổi công việc. Tao nghe thấy thế thôi. Hóa ra là vậy à? Anh Dương, anh Phương Anh, hai anh ra được rồi đấy ạ. Anh Dương, anh Phương Anh, sao hai người lại ở đây ạ? Khi tôi nghe cô Nhiên nói, tôi cứ tưởng cô ấy hiểu nhầm gì cô. Nhưng hóa ra tất cả là sự thật. Bao nhiêu lâu nay cô đã lừa dối tôi. Nào là bài bạc, đẻ đóm, là còn vay nặng lãi cho ông Nam nữa. Tôi không còn gì để nói với cô cả. Danh kia, thế mà mày nói là tình cờ à? Tao xin lỗi, nhưng mà tao nghĩ tao nên làm như vậy. Thế là mày cố tình rồi còn gì nữa. Mày chết với tao. Đủ rồi đấy. Anh Dương, anh đừng có nghe con danh này nói bậy. Chẳng qua là nó thích anh, cho nên nó mới tìm cách lấy lòng anh thôi. Cô tưởng tôi và em trai của tôi nãy giờ chưa nghe thấy gì à? Chuyện gia đình của chú tự giải quyết đi. Nhưng anh muốn nói với chú một điều, là cho dù chú quyết định như thế nào thì chú vẫn mãi là em trai của anh. Em hiểu rồi. Mình đi thôi. Tiền tiết kiệm bao lâu nay cô phá hết rồi đúng không? Mình ơi, mình cứ nghe em nói đã. Chính vì trước giờ cái gì tôi cũng nghe cô mới thành ra cơ sự này đấy. Mình ơi, em biết em sai rồi. Em xin lỗi. Em hứa là từ giờ em không tái phạm nữa đâu mình ơi. Là một người phụ nữ mà không biết lo cho gia đình, chỉ biết ăn chơi phá phách bỏ mặc chồng con như cô, tôi giữ lại làm gì chứ? Mình ơi, mình nói như thế là sao ạ? Mình định bỏ em mà mình ơi. Mình ơi. Này, chuyện gia đình mày tao không quan tâm đâu. Tao chỉ quan tâm đến tiền của tao thôi. Thu xếp mà trả cho tao, không thì á. Rồi ra. Cái mặt anh à! Anh phá hỏng chuyện tốt của tôi. Bây giờ anh còn dám dọa tôi à hả? Mày muốn chết à? Nhớ đấy, ngày mai tao đến lấy tiền. Không có tiền thì đi làm gái mà trả nợ cho tao. Mà cái ngữ mày khéo làm cả năm mới đủ ý, đùa. Hương, đứng lại chị hỏi tí. Chị Tuyết ạ? Có chuyện gì vậy chị? Chị nghe bảo thằng Dương nhà mày sắp lấy vợ à? Vâng, nó mới báo cho em cách đây mấy hôm chị ạ. Chúc mừng mày nhá. Từ nay có em dâu rồi là khỏi phải kêu ca. Mà này, con bé đấy là người thành phố à? Em cũng chưa biết nữa. Em đang định vài hôm nữa lên đấy xem cụ thể như thế nào chị ạ. Mày phải lên trên đấy xem tình hình thế nào, rồi bảo chúng nó về quê tổ chức đám cưới cho nó đàng hoàng. Bây giờ á, chúng nó cứ làm được ông nọ bà kia rồi, toàn tổ chức đám cưới ở nhà hàng khách sạn gì đấy thôi. Mất hết cả truyền thống dân làng. Xã hội mỗi ngày mỗi khác mà chị. Biết là thế, nhưng mày cũng thấy đấy, ở cái làng này vui nhất chỉ có hội làng với đám cưới thôi. Thằng Dương nhà mày cũng thành đạt, nó cũng giúp đỡ cho cái làng này không ít. Phải tổ chức đám cưới ở quê để bà con còn đến chúc mừng chứ. Vâng, để em trao đổi lại với nó đã chị ạ. Mà chị bảo, cái bọn con gái thành phố bây giờ ạ, nổi tiếng là đào mỏ. Mày phải xem xét cho nó cẩn thận vào. Thằng Dương nhà mày dù gì cũng là chủ tịch của tập đoàn lớn chứ đùa đâu. Chắc không có đâu chị ạ. Em nghĩ thằng Dương nó cũng có mắt nhìn người thôi. Mày nói cũng đúng. Thằng Dương nhà mày dù gì cũng là người tài giỏi. Thế nhưng mà cổ nhân đã có câu, anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Mày vẫn nên cẩn thận thì hơn.
Vâng, em biết rồi, em cảm ơn chị ạ. Mà thôi, chị đi ra đồng làm nốt đám cỏ ở đây, cỏ tốt hơn cả rau rồi. Vâng, chị đi đi ạ. Dạ? Anh vừa nói gì cơ? Ngày mai chị gái anh lên đây để gặp mặt em á? Có gì không được à em? Không. Chẳng qua là em ngạc nhiên một chút thôi. Em không cần căng thẳng đâu. Chị Hương là người hiền lành, hiểu chuyện. Chị ấy rất thương anh. Anh nghĩ chị ấy cũng sẽ thương em thôi. Em nghe nói mấy bà gái quá, nhất là ở quê thì lại càng khó tính. Em là người được ăn học đàng hoàng, tử tế. Tại sao lại đi nghe rồi tin mấy cái lời vớ vẩn như thế? Em xin lỗi. Em chỉ buột miệng thôi, chứ em không có ý gì đâu. Thôi được rồi, em đi về đi. Anh làm việc đã. Còn chuyện gì nữa à? Anh này, chị Hương là người như thế nào vậy? Em không có ý gì đâu. Em chỉ hỏi anh như thế để em biết đường lấy lòng chị mà. Chị ấy rất giản dị, hiền lành. Em cứ cư xử bình thường là được. Không có gì phải căng thẳng cả. Vâng, em sẽ cố ạ. Thôi anh làm việc đi, em về đây. Em phải cẩn thận nhé. Ôi giời ơi, cái bà này đi đứng kiểu gì ấy? Cậu mới là người đi sai đấy. Tự nhiên va vào tôi rồi lại hoang hoang với tôi à? Bà ghê quá nhờ. May cho bà tôi đang vội đấy, chứ để hôm khác thì bà chết với tôi. Người gì đâu mà bất lịch sự. À đây rồi. Anh làm cái gì mà bây giờ mới tới thế? Anh xin lỗi. Anh đang chạy đến đây thì gặp ngay cái con mụ quê mùa à. Nó dở hơi, ức chế thật đấy. Em sao đây? Thì nói đến em mới nhớ, bà chị của ông Dương cũng đang chuẩn bị từ quê lên đấy. Không lẽ em gọi anh ra đây là vì chuyện này à? Thế anh nghĩ là còn vì chuyện gì nữa? Chuyện này có gọi anh ra chả giải quyết được gì đâu. Anh là anh chúa dị ứng với mấy cái đứa nhà quê đấy. Xe anh đâu? Sao anh đi bộ đến đây? Hả? Xe á? Xe anh cho bạn nó mượn rồi. Tuần sau nó trả. À không, tháng sau nó mới trả. Anh nói điêu đúng không? Anh nói thật đi, anh cắm xe rồi đúng không? Cắm cái gì mà cắm? Ôi giời ơi, anh còn định làm khổ tôi bao giờ nữa? Ai, em gái mình bình tĩnh đã xem nào. Anh đây là đen đủi với thua bạc chứ anh có muốn thế đâu. Bình tĩnh cái đầu anh ấy. À đây rồi. Chính con mụ nhà quê đây rồi. Vì con mụ này mà anh đến trễ. Anh phải ra xử lý con mụ này mới được. Này, con mụ nhà quê, tính món cái gì ở đây hả? Cậu nói gì tôi không hiểu. Tôi mới không hiểu bà ấy. Vừa nãy thì bà cản trở tôi làm tôi lệ, bây giờ đến đây để rình mò. Bà có ý đồ xấu gì hả? Cậu ăn nói cho cẩn thận nhá. Rõ ràng là cậu va vào tôi cơ mà. Anh Long, anh hết việc à hả? Tự nhiên đứng đây đôi co mụ quê mùa này làm cái gì? Nhưng mà mụ ta gây chuyện với anh. Cậu là đàn ông ấy kiểu gì mà anh không nói có như vậy? Im mồm đi. Chỉ là cái đứa nhà quê thôi, không ăn cái gì. Đúng, em gái anh đúng là số 1. Thì ra hai người là anh em à? Thảo nào. Bà kia, ý bà là gì đấy? Cô có biết lý lẽ không vậy? Rõ ràng là anh trai cô cố tình gây chuyện với tôi đấy. Anh trai tôi có thế nào á thì đây cũng là máu mủ ruột thịt của tôi. Chả nhẽ tôi định đi bênh bà. Này, bà thái độ như thế là thế nào? Hai người vừa phải thôi nhá. Nếu mà còn quá đáng á, tôi không nhịn nữa đâu. À, mẹ, lại còn hăm dọa tôi à? Bà chán sống rồi hả?
Thôi đi em gái. Cái vấn đề cần giải quyết bây giờ á là chị gái của thằng yêu em và cái khoản nợ của anh ấy kìa. Rồi ạ. Sao tôi lại có thằng anh trai như anh chứ? Ê, đợi anh với. Cái con bé này. Em rể à? Cũng chỉ vì tin nhầm bạn mà anh bị lừa sạch hết tiền. Không những thế lại còn nợ cả dân xã hội nữa. Chú xem thế nào chú giúp anh. Chứ chú mà không giúp anh lần này á là anh chết đấy. Anh cứ mặc kệ anh ấy đi. Cho đi ăn mày luôn. Giúp bao nhiêu lần rồi. Ok em gái. Bố mẹ thì mất sớm. Anh đã vất vả nuôi em ăn học như thế nào thì em mới lớn được từng này chứ. Em là người hiểu rõ nhất mà. Nhưng mà em cũng cần phải có cuộc sống riêng của em chứ. Với lại em với anh Dương cũng đã kết hôn với nhau đâu. Anh làm như vậy không thấy ngại thay cho em à? Ơi, con bé này. Cưới nhau rồi nó cũng chỉ là cái thủ tục thôi. Phải không em rể? Chuyện cưới xin gì đó để sau mới nói anh ạ. Còn về chuyện khoản nợ của anh ấy, để em bảo thư ký qua xem thế nào rồi giúp anh giải quyết nhé. Thế nhất định phải gọi thư ký qua em. Thì em cũng phải biết rõ tình hình cụ thể ra sao chứ anh. Mà anh biết đấy, đây không phải là một lần hai, cũng không phải là số tiền nhỏ. Đúng vậy. Cảm ơn em rể nhá. Anh làm như thế em khó xử quá. Thôi, quyết định vậy đi. Em anh Long ngồi lại nhé. Anh đã có việc bận, anh đi trước. Em xin phép ạ. Thằng em rể đi cẩn thận nhá. Dạ vâng. Này, tao cảm thấy hình như nó nghi ngờ tao rồi hay sao ấy. Chẳng thế thì không à? Nếu mà để anh Dương phát hiện ra rồi chia tay em thì anh liệu hồn đấy. Anh mày có muốn thế đâu. Trải qua hoàn cảnh ép buộc ấy chứ. Hoàn cảnh, suốt ngày hoàn cảnh. Lần này mà xảy ra chuyện gì nhá thì em cạch mặt anh luôn, không có anh em gì hết. Xảy ra chuyện gì được, cứ bình tĩnh em nào. Khác có cách giải quyết. Anh có cách gì? Chẳng phải nó chả bảo con chị gái nó ấy ở quê lên hay sao? Nhìn thằng này á thì có vẻ như là rất nghe lời chị. Thay vì em ngồi đây em lo lắng, sao không chạy đến mà lấy lòng bà ta đi? Ừ nhở. Thế mà em không nghĩ ra. Đấy. Mày thấy anh mày thế nào? Không có vô dụng như mày nghĩ đúng không? Chứ không phải tất cả là do anh à? Tự hào cái gì? Chị làm gì đấy ạ? Chị đang dọn dẹp đây, mà không thấy sao còn hỏi. Chị cứ nghỉ ngơi đi. Em thuê giúp việc theo giờ. Lát người ta đến người ta dọn bây giờ ấy mà. Bảo họ không cần đến nữa đâu. Mấy việc nhẹ nhàng thế này thuê làm gì cho nó tốn tiền ra. Dạ vâng. Thế tùy chị ạ. Mai đây chủ nhật, mày không được nghỉ à? Dạ có ạ. Em định ra công viên đi bộ một lát cho thoải mái chị ạ. Vậy thì đi đi, nhớ về ăn cơm đấy nhá. Dạ vâng. Cô, tại sao cô vào được trong này? Hóa ra là bà. Tôi phải hỏi bà mới đúng đấy. Sao bà lại ở đây? Cô ra ngoài đi, không tôi gọi công an đấy. Gọi công an á? Đây là nhà người yêu tôi. Lẽ nào tôi không được vào à? Cô vừa nói cái gì cơ? Bà bị điếc à? Đây là nhà người yêu tôi có chìa khóa ra vào. Làm sao? Thì ra là vậy à? Hiểu rồi thì làm việc đi. Đứng trơ mắt nhìn cái gì? Bà này, bà đến đây lâu chưa? Cô hỏi làm cái gì? Bà thái độ kiểu gì đấy? Đây là nhà người yêu tôi. Đồng nghĩa với việc tôi sắp làm chủ nhân của ngôi nhà này rồi. Đủ tư cách để hỏi chưa? Tôi phải biết là cô muốn hỏi gì đã chứ. Rồi. Trong nhà này ngoài bà ra thì còn có ai khác không? Cô muốn tìm ai? Bà cứ trả lời đi, thì hỏi nhiều thế nhở? Bà thái độ cái gì đấy? Bà có tin tôi tống cổ bà ra khỏi nhà không?
Tôi nghĩ là cô không đủ khả năng làm điều đó đâu. Bà, lúc nào không nhịn được bà mà. Cô định làm gì? Tống cổ bà ra chứ sao nữa. Cô đừng có mà quá đáng. Đây là nhà em trai tôi đấy. Cái gì? Bà vừa nói cái gì cô? Nhiên, em đến đây hồi nào đấy? Anh em cũng mới tới thôi. Chị ạ, giới thiệu với chị, đây là Nhiên, người yêu của em đấy ạ. Vừa nãy cô ấy có gọi điện cho em, bảo là lát qua chơi. Em lại vừa đi tập thể dục nên là chưa báo với chị ạ. Không cần giới thiệu đâu, bọn chị đã quá hiểu nhau rồi. Dạ? Ý chị là gì ạ? Em với chị anh thì gặp nhau từ hôm trước rồi ạ. Chị ơi, hôm trước thật ra cũng chỉ là hiểu nhầm thôi. Em lúc đấy em không biết chị là chị gái của anh Dương. Em xin chị đừng chấp nhận em ạ. Cô tránh xa tôi ra. Chị, hai người đã xảy ra hiểu nhầm gì vậy ạ? Hiểu nhầm cái gì? Tao nuôi mày ăn học bao nhiêu năm, để đến bây giờ mày cũng làm cái chức ông nọ bà kia rồi. Vậy mà con mắt nhìn người của mày tệ thế cơ à? Chị, cuối cùng đã xảy ra chuyện gì thế ạ? Chị, anh Dương, thật sự cũng chỉ là hiểu nhầm thôi. Anh biết em không phải là con người như vậy mà. Cô không cần phải nói nữa đâu. Dù có thế nào đi nữa, tôi cũng không chấp nhận cô làm em dâu của tôi đâu. Cả mày nữa, mày mà lấy nó, đừng hòng nhận chị gái này. Anh, em thực sự biết lỗi rồi. Anh tha thứ cho em nhé. Cô có biết không? Thật ra chuyện anh trai cô chơi bời, nợ nần, tôi biết rất rõ. Nhưng chẳng qua tôi nghĩ đến cô nên nhiều lần nhắm mắt bỏ qua. Nhưng cho đến bây giờ cô làm tôi thật sự thất vọng. Anh Dương, anh em nói đã. Cô đi về đi, và từ giờ đừng đến tìm tôi nữa. Chỉ vì chị gái của anh thôi mà anh tuyệt tình với em như vậy à? Cô nói như vậy chứng tỏ là cô chưa hề biết hối cải. Muộn rồi, mình dừng lại đi. Anh Dương, Đi về đi.